Xếp tình báo Đài Loan, hiểm họa từ Trung Quốc tăng mạnh sau nhiệm kỳ bà Thái Anh Văn. Thượng nghị sĩ Mỹ đề xuất hỗ trợ quân sự Đài Loan 2 tỷ đô la một năm, gồm vũ khí siêu thanh. Mỹ sa thải 3 quan chức liên quan tàu ngầm hạt nhân gặp nạn ở Biển Đông. Ấn Độ tập trận phòng không và tấn công kẻ địch ở độ cao hơn 4.000 mét. NASA bắt đầu nhiệm vụ tiêu diệt tiểu hành tinh kép, bảo vệ địa cầu. Biến thể Delta hoành hành dù hơn 1 tỷ người Trung Quốc tiêm phòng đủ. Băng nhóm đấu súng trên bãi biển Mexico, 2 người tử vong. Khám phá bí ẩn kỳ này, cận cảnh đường hầm bí mật sâu 80 mét của Hezbollah ở miền Bắc Israel. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Trung Quốc sẽ tấn công quần đảo Đông Sa trong nhiệm kỳ của lãnh đạo Thái Anh Văn, theo Giám đốc An ninh tình báo Đài Loan Chen Ming-tong cho biết trong phiên điều trần ở lập pháp viện vào hôm thứ Năm, 4 tháng 11. Ông Chen nói, Trung Quốc có thể muốn chiếm đầu tiên ở các đảo xa xôi của Đài Loan, phong tỏa tuyến đường biển, sau đó mới dồn sức tiến đánh làm tê liệt hệ thống phòng thủ trên đảo chính của Đài Loan. Ông Chen cho hay, Đài Loan hàng ngày luôn giám sát, đánh giá những kịch bản có thể xảy ra về đòn tấn công từ bên kia eo biển. Khi được hỏi về quần đảo Đông Sa, ông Chen nói, Đài Loan đủ sức bảo vệ khu vực này, đồng thời xếp tình báo cho rằng Bắc Kinh không dự định tấn công trong nhiệm kỳ của bà Thái, kéo dài đến tháng 5 năm 2024. Tuy nhiên, vị quan chức cũng lo ngại tình hình quanh eo biển đang xấu đi nhanh chóng và những sự cố bất ngờ có thể xảy ra. Ông Jim Rich, thượng nghị sĩ Cộng hòa cấp cao nhất trong Ủy ban Đối ngoại Thượng viện, cùng 5 đồng nghiệp vừa gửi đề xuất đạo luật răn đe của Đài Loan. Dự luật kêu gọi hỗ trợ Đài Loan 2 tỷ đô la mỗi năm để củng cố sức mạnh quân sự, bao gồm cung cấp vũ khí siêu thanh. Trong thông cáo báo chí, thượng nghị sĩ Jim Rich viết, việc Trung Quốc nỗ lực áp đảo Đài Loan về quân sự là mối đe dọa đối với nền ngoại giao quốc tế và an ninh trong khu vực. Đài Loan cần phải nhanh chóng tăng cường khả năng chiến tranh phi đối xứng, huấn luyện và chuẩn bị nguồn lực để bảo vệ chính họ khỏi sự hung hăng ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Dự luật yêu cầu Bộ Ngoại giao Mỹ thiết lập 2 tỷ đô la mỗi năm cho chương trình hỗ trợ tài chính quân sự nước ngoài, kéo dài từ 2023 đến 2032. Dự luật đề xuất Mỹ sẽ tiến hành các thương vụ giúp tăng cường khả năng cho Đài Loan để cân bằng hơn về quân sự ở khu vực, bao gồm bổ sung tên lửa tầm xa chính xác cao, hệ thống phòng không, tên lửa hành trình diệt hạm, tên lửa hành trình đối đất, tên lửa siêu thanh thông thường, hệ thống chỉ huy và kiểm soát. Dự luật cũng nói rõ, các nhà lập pháp Mỹ nhìn nhận việc giúp Đài Loan nhiều như vậy không nhất thiết vì lợi ích của người dân hòn đảo, mà chủ yếu để củng cố lợi ích chiến lược của Mỹ ở khu vực. Nhìn xa hơn là nhằm kiểm soát và giới hạn sự bành trướng quá mức của Bắc Kinh về quyền lực chính trị, quân sự và kinh tế. Hải quân Mỹ hôm thứ Năm 4 tháng 11 thông báo sa thải 3 quan chức cấp cao do có trách nhiệm liên quan tai nạn của tàu ngầm hạt nhân USS Connecticut đâm trúng đá ngầm dưới Biển Đông. Vụ việc gây thêm căng thẳng với Bắc Kinh gần cả tháng nay. Phó Đô đốc Carl Thomas, tư lệnh hạm đội 7, quyết định cách chức hạm trưởng Cameron Angelini, hạm phó Patrick Castin và chỉ huy kíp sonar Corey Roger sau sự cố tàu ngầm tấn công lớp Seaworth và phải núi đá ngầm ở Biển Đông. Những chức vụ này tạm thời được giao cho các sĩ quan khác. Hạm đội 7 cho biết thêm, tàu ngầm tấn công nhanh hiện vẫn nằm ở căn cứ quân sự trên đảo Guam để đánh giá thiệt hại, sau đó sẽ quay về bang Washington để sửa chữa. Liên quan cuộc so kè quân sự giữa Mỹ với Trung Quốc ở châu Á-Thái Bình Dương, Bộ trưởng Hải quân Mỹ Carlos Del Toro cùng ngày thứ Năm hôm qua cho biết, Trung Quốc dự định một ngày nào đó sẽ thu phục Đài Loan bất chấp thông qua đàm phán hay vũ lực. Điều đó gây tác hại nghiêm trọng đến an ninh kinh tế của chúng ta, gây bất ổn cho nền kinh tế toàn cầu. Chúng tôi luôn theo dõi các mối đe dọa từ Nga, Iran, Triều Tiên và nhiều nước khác, cũng như các tổ chức bạo lực cực đoan hiện diện trên toàn cầu. Nhưng không cần phải bàn cãi, Trung Quốc chính là mối đe dọa nguy hiểm nhất. Theo India Today, lữ đoàn Satyajit của quân đội Ấn Độ đã kết thúc cuộc tập trận phòng không và tấn công kẻ địch kéo dài 3 ngày dọc biên giới ở phía đông Ladakh, với mục tiêu kiểm tra khả năng phản ứng nhanh của các quân chủng.
Trước đó, vào hôm 1 tháng 11, các đội lính dù đã cơ động đến khu vực ở độ cao gần 4.300 mét. Họ được trang bị đầy đủ phương tiện chuyên dụng. Bên cạnh đó, máy bay C-130 và An-32 được điều động để vận chuyển tên lửa từ 5 căn cứ khác nhau để tiếp lửa cho các bộ tư lệnh. Các chiến đấu cơ cũng xông trận diễn tập chống kẻ thù. Toàn bộ nhiệm vụ trên được thực hiện đồng thời để đánh giá năng lực hiệp đồng tác chiến giữa các đơn vị, khả năng phân bổ lực lượng và dàn quân nhanh chóng. Từ đó, tấn công, bắt giữ mục tiêu được chỉ định một cách chớp nhoáng. Theo nguồn tin trong quân đội, nhiệt độ xuống thấp tới âm 20 độ C và bầu không khí ở địa hình siêu cao đã gây ra vô vàn khó khăn cho lính Ấn Độ. Được biết, Ấn Độ và Trung Quốc nảy sinh tranh chấp ở vùng biên giới phía đông Ladakh kể từ tháng 5 năm 2020. Cuộc đụng độ ác liệt nhất đã xảy ra ở khu vực hồ Pangon. Cả hai nước đã điều động hàng chục ngàn binh sĩ cũng như vũ khí hạng nặng giao tranh. Sau đó, Ấn Trung đã nỗ lực tổ chức các cuộc đàm phán quân sự và ngoại giao. Đôi bên đã thống nhất việc phân chia lãnh thổ ở khu vực Korak, bờ Bắc và Nam hồ Pakon. Tuy nhiên, ở những địa điểm khác dọc biên giới, đôi bên vẫn đang so kè kịch liệt, không ai nhường ai. Hiện, mỗi bên Trung Ấn triển khai khoảng 50.000 đến 60.000 quân dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC. Tổng thống Vladimir Putin nhân ngày thống nhất nước Nga vào hôm thứ Năm 4 tháng 11 tuyên bố rằng Crimea mãi mãi thuộc về Nga. Ông phát biểu khi đến thăm đài tưởng niệm mới khánh thành ở Sevastopol, thủ phủ của bán đảo Crimea. Tổng thống Putin tuyên bố, Nga đã tìm lại sợi dây liên kết sống động và thống nhất về mặt lịch sử. Chúng ta có thể cảm nhận điều đó tại đây, ở Sevastopol. Bán đảo mãi mãi thuộc về Nga vì đây là chủ quyền của đất nước, là ý chí kiên định và tự do của tất cả người dân. Nga sát nhập Crimea từ Ukraine vào ngày 16 tháng 3 năm 2014 sau một cuộc trưng cầu dân Ý mà Kiev và các đồng minh phương Tây cáo buộc là phạm pháp. Việc sát nhập làm dấy lên một làn sóng ái quốc ở Crimea và Nga, nhưng chính phủ phương Tây cho rằng hành động của Moscow là ngang nhiên xâm chiếm lãnh thổ. Gần đây, Nga nảy sinh bất hòa sâu sắc với NATO và nhiều báo cáo khẳng định Nga một lần nữa dồn quân khổng lồ áp sát biên giới Ukraine, răn đe nước hàng xóm không thể gia nhập vào Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương. USS Mount Whitney, chiến hạm chủ lực của hạm đội 6 Hải quân Mỹ, đã băng qua eo biển Bosporus vào ngày 4 tháng 11 để tham gia vào hoạt động chung của NATO trên Biển Đen. Các tàu chiến Mỹ đã tiến vào khu vực đã khiến cho Moscow tức giận. Gần đây, Điện Kremlin đã nhiều lần phàn nàn về sự hiện diện quân sự của NATO gần các biên giới Nga. Ngày 2 tháng 11, hạm đội Biển Đen của Nga đã tiến hành diễn tập tiêu diệt các mục tiêu kẻ thù giả định trên biển, cũng như kích hoạt hệ thống phòng không để nghênh đón tàu chiến Mỹ đi vào khu vực. Được biết, USS Mount Whitney sẽ hội ngộ với USS Porter, chiếc tàu khu trục đã tuần hành thường kỳ tới Biển Đen vào tuần trước. Mặc cho các động thái dằn mặt của Moscow, Liên minh NATO thề sẽ bảo vệ an ninh cho các nước thành viên có chung biên giới với Nga. NASA hôm 4 tháng 11 giới thiệu về thử nghiệm chuyển hướng tiểu hành tinh kép, viết tắt là DART. Đây là nhiệm vụ phòng thủ bảo vệ địa cầu đầu tiên của NASA. Trong đó, cơ quan Mỹ phóng một phi thuyền không gian đâm vào tiểu hành tinh. Mục đích là gì? Là nhằm xác định xem cú đâm của phi thuyền có thể khiến cho tiểu hành tinh thay đổi quỹ đạo và tránh xa trái đất hay không. Phi thuyền DART sẽ được phóng vào ngày 24 tháng 11 sắp tới, nhắm thẳng tới tiểu hành tinh Didymos và mặt trăng của nó là Dimorphos. Vì vậy, gọi là tiểu hành tinh kép. Hai thiên thể trôi nổi ngoài không gian này thực ra không gây họa cho địa cầu, theo nhóm DART cho biết. Đây là một cuộc thử nghiệm. Chúng ta sẽ không muốn bị động trong tình huống một thiên thạch lao thẳng về trái đất. Vì vậy, chúng ta phải nắm chắc về khả năng phòng vệ của mình. NASA muốn hiểu rõ các phi thuyền sẽ hoạt động ra sao, tạo ra tác động như thế nào đối với tiểu hành tinh, trong trường hợp cần phải chuyển hướng thiên thể tiến về trái đất. Trích lời Lindley Johnson từ NASA nói với các phóng viên. Phi thuyền DART sẽ được phóng từ căn cứ không quân Vandenberg, thuộc bang California, dự kiến tấn công chiến đấu với tiểu hành tinh kép vào mùa thu năm sau. Trung Quốc báo cáo 87 ca nhiễm COVID-19 mới vào hôm thứ Năm. Hiện biến chủng Delta lây lan ở 2 tỉnh nữa, nâng tổng số địa phương bùng phát dịch là 19 trên 31 tỉnh. Hà Nam và Giang Tô, mỗi tỉnh báo cáo thêm 3 ca nhiễm. Đánh dấu lần đầu tiên có F0 trong làn sóng dịch bùng lên từ ngày 17 tháng 10. Ngày kỷ lục số ca mắc mới trong đợt dịch này là thứ Tư, với 93 ca nhiễm. Hiện tổng số ca trong đợt dịch này là 718 F0 có triệu chứng. Ngoài ra, thêm 16 người nhiễm virus không có triệu chứng, được thống kê. Hắc Long Giang vẫn là tâm dịch, đặc biệt là ở thành phố Hắc Hà giáp với Nga.
Dịch bùng phát vào mùa đông khiến cho cuộc sống của người dân càng thêm khó khăn khi đợt không khí lạnh thứ hai liên tiếp đang tràn về. Các khu vực ở Nội Mông và miền Đông Bắc Trung Quốc dự kiến đón tuyết rơi dày, một số nơi có bão tuyết. Điều kiện này có thể khiến cho nhiều người bị cảm cúm, gây khó khăn hơn cho truy vết và điều trị COVID-19. Nhà dịch tễ hàng đầu Trung Quốc Trung Nam Sơn nhận xét, đợt dịch mới có thể được kiểm soát trong vòng 1 tháng và đến nửa đầu năm 2022, Trung Quốc có thể đạt miễn dịch cộng đồng tương đối hiệu quả. Ông Trung nói, khoảng 80% người dân sẽ được tiêm 2 liều vaccine vào cuối năm nay. Nếu chúng ta tiêm liều bổ sung thì sẽ tạo được miễn dịch cộng đồng tương đối hiệu quả vào nửa đầu năm sau. Đến thứ Sáu, 1 tỷ 70 triệu người Trung Quốc, tương đương 76% dân số đã được tiêm phòng đầy đủ. 2 người nghi là thành viên băng nhóm đã bị bắn tử vong trên bãi biển gần khu nghỉ dưỡng nổi tiếng Cancun của Mexico vào hôm thứ Năm, 4 tháng 11. Cũng tại khu vực, các băng nhóm đã giao chiến vài tuần trước tại một bãi biển khác, khiến 2 du khách thiệt mạng. Cảnh sát cho biết, một nhóm mang súng trường đã xuất hiện ở khu vực khách sạn Azul. Một quan chức nói rằng, nhóm sát thủ dùng thuyền đuổi theo mục tiêu và ám sát người đàn ông này. Ngoài 2 người thiệt mạng, không có ai khác bị thương nặng. Các khách sạn ở khu nghỉ dưỡng Cancun đã khuyên du khách trú ẩn trong phòng. Một số du khách nói rằng họ nghe tiếng súng và sau đó là xe cứu thương. Khi mọi việc lắng xuống, mọi người bật khóc và ôm chầm lấy nhau vì may mắn thoát nạn. Ít nhất một du khách bị thương nhẹ ở đầu đang được điều trị. Cảnh sát Úc khởi tố người đàn ông 36 tuổi vì bắt cóc bé gái 4 tuổi Claire Miss, gây chấn động nước Úc. Câu chuyện bé gái được tìm thấy an toàn sau 18 ngày được cảnh sát xúc động bế trên tay sau một cuộc đột kích, ngôi nhà khóa chặt, và câu nói tên của cháu là Claire đã được hàng loạt báo chí đăng tải trên toàn thế giới. Claire vẫn còn trò chuyện với mẹ vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 16 tháng 10. Tuy nhiên, khi gia đình thức giấc vào buổi sáng thì em đã biến mất. Cảnh sát Úc mở chiến dịch tìm kiếm quy mô trên bộ và trên không, thu hút sự chú ý lớn của công chúng. Sau 18 ngày, bé gái được tìm thấy trong ngôi nhà hoang vắng ở Carnarvon, cách địa điểm cắm trại khoảng 100 km về phía nam. Truyền thông cho biết, nơi bé Claire được tìm thấy chỉ cách nhà của em khoảng 3 cây số. Theo cảnh sát, nghi phạm đã bắt cóc cô bé từ lều cắm trại gia đình ở miền hẻo lánh Tây Úc. Đến hiện tại, nghi phạm đã nhập viện 2 lần vì tự hủy hoại bản thân. Trước khi nhận nhiều cáo buộc trong ngày thứ Năm, 4 tháng 11, phiên tòa tiếp theo diễn ra vào ngày 6 tháng 12. Cảnh sát Tây Ban Nha bắt quả tang băng nhóm vận chuyển hàng trăm người di cư trái phép khắp vùng Balkan đến các nước thuộc Liên minh châu Âu EU. Họ được tìm thấy trong xe tải với điều kiện phi nhân đạo, theo giới chức cho biết ngày 4 tháng 11. Đại diện Cảnh sát quốc gia Tây Ban Nha cho biết, cuộc điều tra tập trung vào các tổ chức ở Tây Ban Nha thực hiện đường dây buôn người từ Pakistan vào châu Âu. Cảnh sát cung cấp hình ảnh cho thấy 77 người ngồi chen chúc trong thùng xe tải chở hàng đang băng qua biên giới giữa Bosnia và Croatia. Cảnh sát châu Âu cho biết, người di cư bị đe dọa tính mạng trong những thùng xe chật cứng và thiếu oxy. Chiến dịch truy bắt kéo dài nhiều tháng, có sự phối hợp giữa giới chức 7 quốc gia. Thủ lĩnh cầm đầu đường dây buôn người bị bắt ở Romania và dẫn độ về Tây Ban Nha. 15 người khác cũng bị bắt, với 12 người có quốc tịch Tây Ban Nha. Cảnh sát ước tính, băng nhóm đã kiếm được ít nhất 2 triệu euro khi vận chuyển trái phép khoảng 400 người vào EU trong những tháng gần đây. Con số thực tế chắc chắn lớn hơn nhiều do đường dây buôn người hoạt động nhiều năm mà không bị phát hiện. Lực lượng tuần duyên Italy cứu sống một người lướt ván diều bị mắc kẹt giữa biển ngoài khơi đảo Sicily do thời tiết thay đổi bất thường vào ngày 2 tháng 11. Khi người đàn ông khởi hành ở một đảo nhỏ phía nam Sicily vào đầu giờ trưa, thời tiết vô cùng lý tưởng cho lướt ván diều, nhưng ít lâu sau, gió không đủ mạnh để thổi căng cánh diều khi sóng đánh cao đến 1,5 mét. Người đàn ông mắc kẹt giữa biển không thể quay về điểm xuất phát. Lực lượng tuần duyên cho biết một người bạn đã báo tin và kêu gọi giải cứu. Tiếp đó, đội tuần duyên tìm kiếm trên biển suốt 5 giờ, huy động thêm trực thăng. Cuối cùng, nạn nhân được phát hiện với tình trạng đuối sức vào lúc 10 giờ 15 phút tối. Anh bị hạ thân nhiệt, chật vật bám vào phương tiện và các dấu hiệu sự sống yếu dần. Rất may mắn, anh đã được đưa vào đất liền và nhận điều trị kịp thời, đã giữ được tính mạng. Theo Reuters, lực lượng của Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray, TPLF, đang tuần hành ở 2 thị trấn Kombolchan và Desi ở vùng Amhara mà họ tuyên bố chiếm được vào cuối tuần qua. Tuy nhiên, chính phủ Ethiopia liên tục phủ nhận thông tin này. Hôm 5 tháng 11, các quốc gia châu Phi và phương Tây kêu gọi các phe ở Ethiopia ngừng bắn ngay lập tức. Đặc phái viên Hoa Kỳ về vùng sừng châu Phi, Jeffrey Feltman, đã đến Addis Ababa làm cầu nối để các bên đàm phán ngừng bắn. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho biết ông đã đề nghị Thủ tướng Ethiopia Abiy Ahmed
tạo một cuộc đối thoại với TPLF. Tuy nhiên, chính phủ nước này đã bác bỏ các lời kêu gọi đàm phán. Hôm 4 tháng 11, Thủ tướng Abiy Ahmed đã ban hành tình trạng khẩn cấp kéo dài 6 tháng, yêu cầu các công dân trong độ tuổi nhập ngũ phải tham gia huấn luyện và thực hiện nghĩa vụ quân sự. Vào cuối ngày 3 tháng 11, phát ngôn viên của TPLF Getachew Reda cho biết lực lượng này đang đóng quân ở thị trấn Kemesi, thuộc bang Amhara, cách thủ đô Addis Ababa 325 km. Một phái đoàn gồm 12 thành viên Nghị viện châu Âu hôm thứ Năm 4 tháng 11 đã được nước chủ nhà Israel đưa đi tham quan một đường hầm xuyên biên giới, nằm sâu dưới lòng đất kéo dài từ Liban đến miền Bắc Israel, mà các chiến binh Hezbollah ở Liban sử dụng để làm lối đi cho chiến binh và vận chuyển vũ khí, phục vụ cho các cuộc tấn công vào Israel. Phát ngôn viên quân đội Israel cho biết đường hầm này đã bị phát hiện vào năm 2019. Nó đạt ở độ sâu khoảng 80 mét, tương đương với chiều cao của một tòa nhà 22 tầng. Hệ thống dây điện, hộp cầu chì và thiết bị liên lạc được lắp đặt bên trong đường hầm. Được biết, lần cuối Israel và Hezbollah đụng độ là vào năm 2006. Sau đó, đôi bên đã tổ chức các cuộc hội đàm trên lãnh thổ Syria và cao nguyên Golan do Israel chiếm đóng. Hiện biên giới Israel-Liban tương đối yên bình. Israel coi Iran là kẻ thù lớn nhất và Hezbollah là mối đe dọa chính trên biên giới của mình. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.